Tới giờ dọn cần về mà cá còn dính phút bù giờ nè anh em. Nuốt lưỡi không hay nè, dính ăn không hay luôn, có ba sa nghe anh em. Rồi chào anh em, hôm nay anh em mình đi câu cá ba sa nghe anh em. Ngày rõ lên anh em ơi. Đây. Hai gọng nghe anh em. Ba sa cỡ này không nè anh em. Cô cá chim nữa anh em ơi. Quá ngon anh em ơi. Mồi chiên cá ba sa bên em có bán trong cửa hàng anh em. Anh em muốn chơi vào cửa hàng ha. Rồi chào anh em.